đúng. Tại vì anh thợ được, anh không mệt thì anh mới bơi cỡ nào cũng được, miễn làm sao nó đi. Không phải như mình bơi thi ở trong hồ nó khác. Đặc biệt là miễn sao mình có sức khỏe, mình bơi cho dài được đủ km đăng ký là ok rồi. Tụi này đi thi với nước ngoài nhiều thì là không thể nào giành giải được, chỉ riêng của mình anh Việt. Anh Việt là anh có giải thôi, chứ ngoài ra là trong top hết. Mình được cái may mắn là đạt cái huy chương vàng với lứa tuổi 70 trở lên. Thì đi thi đấu như vậy thì mình thấy rằng có những cái luyện tập ở Vũng Tàu thì nó cũng gần gần giống như vậy. Thì qua cái kinh nghiệm mình bơi đó, mình thấy nó như thế này. Trước là mình cũng phổ biến cho anh em đó, nó có 4 cái anh em phải để ý. Cái thứ nhất là dòng đường chạy dẫn cho anh đi ra từ từ cho nó không động viên mình phải nhảy, không có nhảy nữa. Anh đi từ từ ra, mấy người kia nhảy gì anh cứ đi ra tới chừng nào ngang hông của anh cảm thấy xuất phát được thì anh sẽ xuất phát. Thì anh giảm hơn là anh nhảy xuống, anh bơi ra rồi cuối cùng mình bị mệt rồi. Thứ ba đó là nó giải thích thêm nữa là không chạy không nhảy ra kia, ra gần tới phần trên đó là anh phải lùi sâu xuống đi ra. Quan sát rõ ràng những người nào mà nhảy ra đi ra trước cửa kinh nghiệm thì không thể nào bằng cái ông đi là đi ra cái mũi là tốt hơn, và sức khỏe ông cũng tốt hơn.
lại thêm một chuyến đi khởi đầu bằng đến nhà thờ. Thì lần này cũng mình đi với họ người cao tuổi. Họ lần này cũng tương tự như là cũng mặc dù đi lần này đi chuyến Vũng Tàu như lần trước, nhưng mà lần này mình đi chung với lại họ bơi người cao tuổi, thì cũng lại được bắt đầu bằng một buổi sáng cảm thấy thật an lành, đứng trước nhà thờ giáo xứ Sông Vĩnh. Hôm nay được vào trong thì cảm giác không gian rất là tĩnh lặng, dễ chịu. Mình cảm thấy mình được bless nữa, và mình cũng có cầu nguyện. Với mình những chuyến đi được bắt đầu bằng việc cầu nguyện và đến những nơi mà có sự khởi đầu tâm linh như vậy đều khiến mình cảm thấy an lành, cũng như là mang đầy hy vọng rằng đó là một chuyến đi tốt đẹp, cũng như một dấu hiệu của sự chữa lành chẳng hạn. Thôi nó dông dài vậy, không có cố gắng bắt chước giống tiktoker chữa lành healing đồ. Thôi kêu quá cứ enjoy the life, right? Quá đã. Dạ. Thả lồng 200 mét rồi lúc đó mình đi bơi. Dạ. Cứ thả lồng ra nha. Dạ rồi. Bắt đầu bơi ai bơi 2 cây số, 5 cây số bơi trong này nha. Từ đây bắt đầu đi tới đây hết rồi nhỉ, bắt đầu hết rồi, lấy giờ ở đây, bây giờ ở đây bắt đầu quyết định là đi ngay đi chiều về ngay rồi xanh là mình nói 100 mét đi, bạn hiểu là bao nhiêu tay rồi biết 100 mét đi ra vô lại trăm, đúng rồi, đi ra đi vô lại trăm. Ráng nha, mình ráng nhớ cái thời gian của mình nha. Chụp hình tập chụp hình phải sao hả? Dạ được rồi. Thấy tàu biển cơm. Thì nó ghê thì cũng á, cái đó
là cái bờ mình không có dễ hơn. Tàu sáng nó thả neo ngay đó. Cái lúc mấy vòng sau là nó đi. Nó đi chứ nó đi mình à? bơi tại vì mình bơi quay đó quá sát đó luôn á, sát với cái thuyền thúng đó, sát cái thuyền thúng đó. Nhưng mà lúc đầu mình ra cờ là đụng tàu nó đó. Đúng rồi. Trời ơi, nó tanh mà lúc đó tôi Em đang bơi tự nhiên em thấy nó mắc lưỡi à. Ăn trước Là thế là em lộn ngay dưới cái lường của nó. mình làm đầy đủ trò hết. Tự nhiên lo Bây giờ hết người quá không. sao nữa? Sao chúng sợi dây đi bơi bãi sau mới thích. Bãi này không có thích tại vì Nó không có trong. Bởi vì nước đục. Nước không có trong. Nước này đục. Tại vì sao? Đầu tiên biết là đi bãi sau đã gì đâu. Mình đi 2-3 lần bãi sau lúc sau biển động nó mới báo cho mình là mình mới ra bãi trước. Cái bãi này là bãi mà tàu ta neo mà. Ta neo bởi vậy mình nói sự tanh nó hôi lắm. Bởi vì cái bãi này là cái bãi đánh cá. Đúng, tàu nó tàu. Bãi này bãi đánh cá. Còn bãi sau là Bãi sau á, thứ nhất là nó trong, thứ hai là không có ai bơi, không có tàu. Mình bơi nhớ không? Mình bơi trời xuống. Xuống cái là Sâu bơi ra rất là sâu rồi đó. Cái tập bằng bản sức mình thì mới đấy chứ. Chợ lực thì không, nhưng mà những người mới tập theo em nghĩ là nên mang nó. không. Mới tập em còn khó hơn. Đem cái đó chưa sẽ có biết khó bơi lắm. làm sao mà đem Em cái khó đó. nổi Chưa có biết bơi là không ôm thể cái nào chân đeo vịt là được. quýnh quán Chân luôn. bắt cán liền. Phải biết bơi rồi á mới đeo chân vịt vô mới phát huy được cái chân vịt. Nó nổi chứ đeo vô không biết bơi nó cũng nổi mày. Không có nổi đâu. Không có nổi. Nó quýnh quán nó chìm hết trơn. Tay thôi. Chưa biết bơi mà đưa vô chân vịt là nó chìm. Đứng xuống là quờ quàng đó đó. Nó quờ quạng nó vướng lắm.